chung. Sống không có tiền chắc chắn là cái thua cuộc. Nguyên nhân mà móc túi của người ta, muốn làm cái gì móc ra dúi cho người ta. Cội nguồn của mọi tội ác, vì tờ giấy bạc lòng người giờ đã đổi khác. Mấy bà vợ thì suốt ngày cứ than thở, cũng bởi vì tiền tình yêu giờ đã tan vỡ liều. Sách dao cướp tiệm vàng, bao nhiêu sinh mạng thẳng tiến vào nghĩa trang bởi vì tiền. Người đẹp không ngại gian chân, đại gia leo đồi lội suối không ngại gian truân. Trong khi đó người nghèo không có tiền, đè cổ ra làm cũng bởi vì không có quyền. Mày muốn tắt thở đi không nổi nhưng phải cố đi, bởi vì tiền lương cuối tháng chính là oxy. Lao động cực khổ cũng để kiếm tiền, bị người ta ganh ghét cũng vì kiếm tiền. Người đời quay cuồng cho việc kiếm tiền, không ai nhận ra rằng mình chỉ đang kiếm phiền. Lao động cực khổ cũng để kiếm tiền, bị người ta ganh ghét cũng vì kiếm tiền. Người đời quay cuồng cho việc kiếm tiền, không ai nhận ra rằng mình chỉ đang kiếm phiền. Tờ giấy bạc có sức mạnh của ma quỷ, điều khiển lý trí con người xong rồi phá hủy. Giờ đây không còn chỗ cho sự hoa mỹ, chỉ còn sự đố kỵ tha hóa và xa xỉ. Sĩ diện hầu như cũng đã không còn, người vô tri như là thú động với bông gòn. Người tốt trên đời được bao nhiêu, kẻ xấu ăn hối lộ thì sẽ lợi được bao nhiêu. Lại có thành ý có tiền và có quyền, coi thường đạo lý còn liên thuyên và ngụy biện. Thạc sĩ đánh mày già thì còn thua một con chó, học cao làm gì khi nhân cách mày không có hả? Xã hội đang bị tha hóa, con cái lớn lên coi thường ba má. Đồng tiền thì được dùng như một công cụ, xui khiến con người quay như một con vụ. Lao động cực khổ cũng để kiếm tiền, bị người ta ganh ghét cũng vì kiếm tiền. Người đời quay cuồng cho việc kiếm tiền, không ai nhận ra rằng mình chỉ đang kiếm phiền. Lao động cực khổ cũng để kiếm tiền, bị người ta ganh ghét cũng vì kiếm tiền. Người đời quay cuồng cho việc kiếm tiền, không ai nhận ra rằng mình chỉ đang kiếm phiền. Người ta nói thời gian là tiền bạc, bởi vậy mặt đồng hồ thường nạm vàng và tiền bạc. Nhưng nếu mua đồng hồ tao chỉ gắn đá lên mà thôi, mấy cục đá lạnh cho thời gian đông đá và ngừng trôi. Đùa, cuộc đời như cuộc đua, thua thì làm giặc còn nếu thắng thì làm vua. Cuộc đua không có đích, cứ việc chạy tới khi lết. Tiền không có đủ, cứ việc kiếm tới khi chết. Nhiều thằng sinh ra chỉ biết xài tiền cha mẹ, nhưng cũng có những người làm thấy cha rồi thấy mẹ và không biết làm thế nào để kiếm tiền cho mà đủ, để buổi sáng có đồ ăn còn buổi tối có chỗ ngủ. Tiền nó cũng như một con thuyền, mày chèo nó đi đâu nó sẽ đưa mày đi liền. Hạnh phúc hay là điên loạn, địa ngục hay là thiên đàng. Lao động cực khổ cũng để kiếm tiền, bị người ta ganh ghét cũng vì kiếm tiền. Người đời quay cuồng cho việc kiếm tiền, không ai nhận ra rằng mình chỉ đang kiếm phiền. Lao động cực khổ cũng để kiếm tiền, bị người ta ganh ghét cũng vì kiếm tiền. Người đời quay cuồng cho việc kiếm tiền, không ai nhận ra rằng mình chỉ đang kiếm phiền.